Hương hoa sữa nồng nàn là đặc trưng của mùa thu Hà Nội. Tuy nhiên, tại một số tuyến phố của thủ đô như Trần Duy Hưng, Nguyễn Chí Thanh, Kim Mã, hoa sữa được trồng dày đặc, tỏa mùi nồng nặc làm người dân thấy ngột ngạt, mệt mỏi. Hàng ngàn cây hoa sữa bung nở trắng xóa, mỗi cây cách nhau vài mét, có nơi con đường dài 2 km đều trồng hoa sữa. Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Công viên Cây Xanh Hà Nội cho biết, cây hoa sữa được trồng từ cách đây 10 năm và đến nay không được trồng mới nữa. Việc thay thế hay chặt bỏ bớt phải có kế hoạch, lộ trình và ý kiến của các chuyên gia, nhà khoa học và cơ quan quản lý như Sở Xây dựng Hà Nội. Nhiều ý kiến cho rằng phải điều chỉnh lại mật độ cây hoa sữa trên một số tuyến phố, chỉ giữ lại một số ít cây để có mùi thoang thoảng, không thể để quá dày tạo mùi nặng, khó chịu với người dân.